Ngày xưa, tôi từng nghe bà tôi nói một câu khiến cả nhà lặng đi. Đời này chẳng ai tốt thật đâu. Lời ấy, dù vô tình, lại như một vết dao trong lòng con cháu. Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao người lớn tuổi, dù hiền lành cả đời, lại dễ nói những lời gây tổn thương? Có phải tuổi càng cao, khẩu nghiệp càng dễ xảy ra mà họ không hề hay biết? Trong video này, tôi sẽ chia sẻ một câu chuyện thật dẫn bạn qua 5 lý do khiến người lớn tuổi dễ tạo khẩu nghiệp, dù tâm họ không xấu. Bạn sẽ thấy những câu chuyện đời thường, gần gũi và cách mà Phật Pháp giúp chúng ta sống an lạc hơn, tránh những lời nói gây đau lòng. Đặc biệt, đến cuối video, tôi sẽ bật mí một cách đơn giản để biến lời nói thành bông hoa sen, đúng như lời thiền sư Thích Nhất Hạnh dạy. Bạn có từng nghe người lớn trong nhà nói điều gì khiến bạn chạnh lòng? Hãy bình luận câu chuyện của bạn, vì tôi tin ai cũng từng trải qua. Nhưng trước khi đi sâu, hãy nhớ lời Phật. Lời nói thiện lành là ánh sáng, lời nói ác độc là bóng tối. Cùng tôi khám phá 5 lý do và cách khắc phục để lời nói luôn là ánh sáng, bạn nhé. Chỉ cần xem đến cuối, bạn sẽ thấy mọi thứ thật dễ áp dụng. Lý do 1, tâm sân và cố chấp tăng dần theo tuổi. Bạn có bao giờ để ý ông bà mình đôi khi bướng bỉnh, cứ khăng khăng tôi đúng? Tại sao người lớn tuổi, dù hiền lành cả đời, lại dễ nói những lời khiến người khác chạnh lòng? Hãy cùng tôi khám phá lý do đầu tiên và bạn sẽ bất ngờ vì nó gần gũi thế nào. Tôi còn nhớ như in câu chuyện về bà cụ hàng xóm, năm nay đã ngoài 70, một hôm, con trai bà đề xuất đổi cách tưới cây để vườn đẹp hơn. Bà cụ gạt phăng đi, giọng đầy bực bội. Tao làm thế này cả đời rồi, mày biết gì mà dạy? Chỉ một câu nói, nhưng tôi thấy anh con trai lặng lẽ quay đi, mắt đỏ hoe. Lời nói ấy, dù không cố ý, đã như một vết cứa vào tình cảm mẹ con. Bạn có từng chứng kiến cảnh tương tự trong gia đình mình? Một lời nói vô tình, nhưng làm rạn nứt cả mối quan hệ. Vì sao chuyện này xảy ra? Càng lớn tuổi, con người thường quen với cách nghĩ, cách làm cũ. Họ xem đó như chân lý của đời mình. Khi ai đó không đồng tình, tâm sân, tức giận, dễ bùng lên. Đức Phật từng dạy trong Kinh Pháp Cú, tâm sân như ngọn lửa, thiêu đốt chính người mang nó. Khi tâm sân nổi lên, lời nói cay nghiệt tuôn ra và người tổn thương không chỉ là người nghe, mà chính là người nói. Người lớn tuổi, với bao năm sống, đôi khi nghĩ mình biết hết, nhưng chính sự cố chấp này lại khiến họ vô tình gieo khẩu nghiệp, làm đau lòng những người xung quanh. Tôi nhận ra một điều, nếu không thực hành chánh niệm, tâm sân sẽ dễ dàng điều khiển lời nói của chúng ta, bất kể tuổi tác. Bài học nhỏ ở đây là gì? Trước khi nói hãy hít thở sâu, tự hỏi, lời này có mang lại an lạc không? Chỉ một giây dừng lại thôi, ta đã có thể biến lưỡi dao thành hoa sen, như thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói. Hãy thử áp dụng ngay hôm nay, đặc biệt khi nói chuyện với người lớn tuổi trong nhà, bạn nhé. Nhưng cố chấp chỉ là một phần câu chuyện. Có một lý do khác còn phổ biến hơn mà tôi cá là bạn cũng từng bắt gặp. Bạn có bao giờ nghe ai đó nói, dạ rồi, muốn nói gì thì nói. Đó chính là điều chúng ta sẽ khám phá tiếp theo. Hãy xem tiếp để hiểu rõ hơn. Lý do 2, thói quen buông miệng lâu năm. Bạn có từng nghe ai đó nói, dạ rồi, muốn nói gì thì nói. Hay thậm chí, bạn đã thấy người lớn tuổi buột miệng phán xét mà không hề nghĩ ngợi. Hãy cùng tôi khám phá lý do thứ 2, vì sao thói quen này lại dễ dẫn đến khẩu nghiệp, và nó gần gũi hơn bạn nghĩ đấy. Tôi nhớ mãi câu chuyện về chú Tư, một người quen của gia đình tôi. Chú là người tốt bụng, luôn tự hào vì sống thẳng thắn. Nhưng một lần, trong buổi họp làng, chú buột miệng nói về một người hàng xóm. Thằng đó làm ăn thế nào mà nghèo mãi. Câu nói ấy với chú chỉ là lời nhận xét bâng quơ, nhưng người bị nói đến, anh Hùng, nghe được và tổn thương sâu sắc. Anh ấy kể với tôi đã cố gắng hết sức, nhưng câu nói của chú làm tôi thấy mình vô dụng. Bạn có từng gặp trường hợp như thế? Một lời nói tưởng chừng vô hại, nhưng lại để lại vết thương lòng dai dẳng. Vì sao chuyện này xảy ra? Nhiều người lớn tuổi nghĩ rằng, khi đã sống qua mấy chục năm, họ có quyền nói bất cứ điều gì mình muốn. Họ xem đó là sự thẳng thắn hay kinh nghiệm sống. Nhưng theo Phật Pháp, mỗi lời nói là một hạt giống nghiệp, gieo xuống sẽ nảy mầm thành quả. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy, lời nói ác dù vô ý, cũng như mũi tên đã bắn, không thể thu lại. Khi ta buông miệng mà không suy nghĩ, những lời ấy có thể gây đau khổ cho người khác và chính ta cũng gánh chịu hậu quả của nghiệp miệng. Tôi học được rằng,
dù ở tuổi nào, ta cũng cần cẩn trọng với từng lời nói. Một câu nói vô ý có thể gieo đau khổ cả đời, không chỉ cho người nghe mà còn cho chính mình. Bài học nhỏ ở đây là gì? Hãy tập thói quen dừng lại một giây trước khi nói, tự hỏi, lời này có cần thiết không? Có tử tế không? Như Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, lời nói thiện lành là món quà quý giá nhất ta có thể trao đi. Hãy thử áp dụng ngay hôm nay, bạn sẽ thấy sự khác biệt trong cách người khác nhìn bạn. Nhưng buông miệng không phải là lý do duy nhất. Có một điều còn sâu sắc hơn, liên quan đến cảm giác cô đơn của người lớn tuổi. Bạn có bao giờ thấy ông bà mình hay than vãn, trách móc? Đó chính là lý do thứ ba chúng ta sẽ khám phá tiếp theo. Hãy ở lại để hiểu rõ hơn, bạn nhé. Lý do 3. Cảm giác bất lực, thiếu người thấu hiểu. Bạn có bao giờ nghe ông bà mình thở dài, than vãn, chẳng ai hiểu tôi nữa? Hay những lời trách móc con cháu mà bạn biết chắc không phải ý xấu? Hôm nay, hãy cùng tôi khám phá lý do thứ 3, một góc khuất cảm xúc khiến người lớn tuổi dễ rơi vào khẩu nghiệp và bạn sẽ thấy nó gần gũi đến bất ngờ. Tôi không thể quên hình ảnh bà Lan, một người thân trong gia đình. Bà đã ngoài 80, mắt mờ, lưng còng, nhưng điều khiến tôi nhớ nhất là câu nói bà hay lặp lại mỗi lần con cháu đến thăm. Con cái giờ chẳng ai quan tâm mẹ, bận rộn cả. Lời nói ấy như một mũi kim đâm vào lòng con cháu. Tôi biết anh chị em trong nhà vẫn yêu thương bà, vẫn thường xuyên gọi điện, mua quà. Nhưng với bà, cảm giác cô đơn vẫn khiến những lời than thở tuôn ra. Một lần, cháu gái nhỏ của bà bật khóc. Bà ơi, con thương bà mà sao bà nói thế? Bạn có từng nghe những lời tương tự từ người lớn tuổi trong nhà? Những lời ấy dù không cố ý, lại vô tình làm tổn thương cả hai bên. Điều gì khiến người lớn tuổi hay than vãn như thế? Khi tuổi cao, nhiều người cảm thấy mình bị bỏ lại phía sau. Con cháu bận rộn, xã hội thay đổi nhanh, họ thấy mình như người ngoài cuộc. Cảm giác bất lực, không được lắng nghe khiến họ dễ buột miệng nói những lời tiêu cực, trách móc. Đức Phật dạy trong Kinh Pháp Cú, lời nói không chánh niệm là nguồn gốc của khổ đau, như gió cuốn lá khô. Khi tâm trí bị cô đơn che phủ, những lời nói ấy không chỉ làm tổn thương người nghe mà còn khiến chính người nói gánh chịu nghiệp miệng. Tôi nhận ra rằng đằng sau những lời than vãn ấy không phải là sự giận dữ, mà là một trái tim khao khát được thấu hiểu. Nếu chúng ta dành thời gian lắng nghe, trò chuyện, hay chỉ đơn giản là ngồi cạnh ông bà, ta có thể giúp họ bớt cô đơn, bớt nói những lời tiêu cực. Bài học nhỏ ở đây là gì? Hãy thử dành 5 phút mỗi ngày để hỏi han, chia sẻ với người lớn tuổi. Như Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, lắng nghe là món quà của tình thương. Một chút quan tâm có thể biến lời trách móc thành nụ cười, bạn tin không? Nhưng không chỉ cô đơn, có một lý do khác còn bất ngờ hơn, liên quan đến trí nhớ của chúng ta. Bạn có bao giờ nghe ông bà kể sai một câu chuyện, nhưng họ lại tin đó là sự thật? Đó chính là điều chúng ta sẽ khám phá ở lý do thứ 4. Hãy ở lại để hiểu rõ hơn, bạn nhé. Lý do 4, trí nhớ yếu, nói sai sự thật. Bạn có bao giờ nghe ông bà kể một câu chuyện ly kỳ mà sau đó mới biết không đúng sự thật? Điều đáng sợ là họ tin chắc mình đúng. Liệu những lời nói sai lầm ấy có tạo nghiệp không? Hãy cùng khám phá lý do thứ 4, một lý do khiến khẩu nghiệp xảy ra mà không ai ngờ tới. Tôi nhớ mãi câu chuyện về ông Hai, một người bác trong xóm. Ông hay kể với giọng đầy tự hào. Hồi trẻ, bác giúp thằng Tâm làm nên cơ nghiệp, giờ nó thành ông chủ lớn nhờ bác. Mọi người nghe đều trầm trồ, nhưng sau này tôi biết, sự thật không hẳn như vậy. Tâm chỉ là một người bạn bình thường, và ông Hai đã vô tình thêm thắt chi tiết. Lời kể của ông không ác ý, nhưng đã khiến anh Tâm khó xử khi bị hỏi: sao anh không biết ơn ông Hai? Một câu chuyện tưởng vô hại, nhưng lại gây hiểu lầm và làm tổn thương mối quan hệ. Bạn có từng gặp trường hợp tương tự? Một lời nói sai sự thật dù không cố ý, nhưng lại để lại hậu quả không ngờ. Vì sao chuyện này xảy ra? Khi tuổi cao, trí nhớ thường suy giảm, khiến người lớn tuổi dễ nhớ sai, hiểu sai, hoặc thêm thắt chi tiết mà không nhận ra. Họ tin câu chuyện của mình là thật, nhưng lời nói sai sự thật, dù vô ý, vẫn là khẩu nghiệp. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy, lời nói không chân thật, dù nhỏ nhặt, cũng như giọt nước làm mòn đá. Luật nhân quả không phân biệt cố ý hay vô ý, mỗi lời nói sai đều gieo hạt giống nghiệp, có thể gây tổn thương hoặc hiểu lầm cho người khác. Tôi học được rằng, dù ở tuổi nào, ta cũng cần kiểm chứng trước khi nói. Một câu chuyện sai lệch, dù vô tình, có thể làm tổn thương người khác và chính mình. Bài học nhỏ ở đây là gì?
Hãy tập thói quen dừng lại, tự hỏi, mình có chắc lời này đúng không? Như thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, chân thật là nền tảng của an lạc. Chỉ cần một chút cẩn trọng, ta có thể tránh được những khẩu nghiệp không đáng có. Nhưng có một lý do cuối cùng, cũng là quan trọng nhất, khiến khẩu nghiệp dễ xảy ra hơn bao giờ hết. Bạn có nghĩ một lời nói vô tình có thể thay đổi cả cuộc đời người khác? Hãy ở lại để khám phá lý do thứ 5, điều sẽ giúp bạn hiểu sâu hơn về sức mạnh của lời nói. Lý do 5, thiếu tu tập, không thấy hậu quả lời nói. Bạn có tin một lời nói vô tình có thể thay đổi cả cuộc đời người khác? Hay chỉ một câu nói buột miệng có thể gieo đau khổ cho cả người nói lẫn người nghe? Đây là lý do cuối cùng, nhưng cũng là quan trọng nhất, khiến khẩu nghiệp dễ xảy ra. Hãy cùng khám phá, bạn sẽ thấy sức mạnh của lời nói đáng sợ thế nào. Tôi không thể quên câu chuyện về anh Nam, một người quen trong làng. Anh từng là một chàng trai đầy nhiệt huyết, luôn cố gắng khởi nghiệp. Nhưng một lần, bà cụ hàng xóm, trong lúc bực bội, đã mắng anh trước mặt mọi người. Đồ vô dụng, làm gì cũng thất bại. Lời nói ấy như một nhát dao. Anh Nam kể với tôi, sau câu nói đó, anh rơi vào trầm cảm nhiều năm, luôn tự ti, nghĩ mình không làm được gì. Bà cụ có lẽ không cố ý, nhưng câu nói ấy đã để lại vết thương sâu sắc trong lòng anh. Bạn có từng chứng kiến một lời nói nào khiến người khác tổn thương mãi mãi? Chỉ một câu nói, nhưng hậu quả có thể kéo dài cả đời. Vì sao điều này xảy ra? Nhiều người lớn tuổi không học Phật Pháp, không nhận ra rằng mỗi lời nói đều là một hạt giống nghiệp, có thể nảy mầm thành niềm vui hoặc đau khổ. Họ buộc miệng chửi mắng, than vãn hay xúi giục mà không biết rằng, như thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, lời nói là con dao hai lưỡi, có thể chữa lành hoặc làm tổn thương. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, người nói lời ác như tự đào hố chôn mình. Khi không tu tập chánh niệm, ta dễ dàng để lời nói thoát ra mà không thấy hậu quả. Nhưng luật nhân quả luôn công bằng, mỗi lời nói ác, dù vô tình, đều gieo nghiệp cho chính ta. Tôi nhận ra rằng, chỉ khi thực hành chánh niệm, ta mới thấy được sức mạnh của lời nói. Tu tập không chỉ giúp ta kiểm soát lời nói, mà còn biến chúng thành những bông hoa sen, mang lại an lạc cho mình và người. Bài học nhỏ ở đây là gì? Mỗi ngày, hãy dành vài phút để quán chiếu. Lời nói của mình hôm nay đã tử tế chưa? Như thiền sư Thích Nhất Hạnh chia sẻ, một lời nói thiện lành có thể thắp sáng cả một ngày. Hãy thử thực hành, và bạn sẽ thấy cuộc sống nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Vậy là chúng ta đã đi qua 5 lý do khiến người lớn tuổi dễ tạo khẩu nghiệp. Nhưng làm sao để áp dụng những bài học này vào cuộc sống? Bạn có muốn biết cách đơn giản để biến lời nói thành nguồn an lạc? Hãy ở lại đến phần kết, tôi sẽ bật mí ngay sau đây. Hôm nay, chúng ta đã cùng khám phá 5 lý do khiến người lớn tuổi dễ rơi vào khẩu nghiệp. Tâm sân và sự cố chấp bùng cháy theo năm tháng. Thói quen buông miệng mà không suy nghĩ. Nỗi cô đơn, cảm giác bị bỏ rơi. Trí nhớ yếu dẫn đến lời nói sai sự thật. Và quan trọng nhất, thiếu tu tập để nhận ra sức mạnh của lời nói. Đức Phật dạy trong Kinh Pháp Cú, chánh ngữ là con đường dẫn đến an lạc. Mỗi lời nói là một hạt giống, bạn muốn gieo hoa sen hay gai gốc cho tương lai. Hãy thử một thói quen nhỏ. Trước khi nói, dừng lại và tự hỏi, lời này có mang lại niềm vui không? Với người lớn tuổi trong nhà, hãy dành 5 phút mỗi ngày để lắng nghe, để họ cảm nhận được tình thương. Chỉ một chút quan tâm, ta có thể hóa giải những lời tiêu cực, biến chúng thành nụ cười. Bạn đã từng nghe lời nói nào khiến mình chạnh lòng từ người lớn tuổi? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn ở phần comment, tôi rất muốn đọc. Nếu video này chạm đến trái tim bạn, hãy nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ video tiếp theo. Bí quyết thực hành chánh niệm để lời nói luôn là hoa sen. Cùng nhau gieo những hạt giống thiện lành, bạn nhé. Hẹn gặp bạn trong video tiếp theo.